Có bao giờ bạn gặp một người trong công ty, lúc nào cũng làm được việc, lúc nào cũng đúng deadline, lúc nào cũng im lặng gánh phần khó nhất? Cho đến một ngày, người đó đặt lá đơn nghỉ việc lên bàn, rất nhẹ nhàng, và cả phòng mới bắt đầu hoảng. Không phải vì người ấy giận dữ, không phải vì họ đòi tăng lương mà không được, cũng không phải vì họ bị ai đó mắng một câu thật nặng. Họ chỉ nói một câu rất bình thường: "Em mệt rồi anh." Và đôi khi, chính sự bình thường đó lại làm người ta đau hơn. Có một câu chuyện như thế này. Minh là trưởng nhóm vận hành của một công ty thương mại điện tử nhỏ ở quận 7. Công ty không lớn, chỉ khoảng hơn 40 người. Nhưng nhịp làm việc thì lúc nào cũng như mùa cao điểm. Đơn hàng, nhà cung cấp, khách phàn nàn, kho báo thiếu hàng, sếp hỏi doanh số, bên marketing chạy chương trình bất ngờ. Tất cả cứ dồn về một chỗ. Minh 36 tuổi. Anh đã có vợ và một bé gái đang học lớp 2. Mỗi sáng anh đưa con đến trường, rồi ghé mua một ly cà phê đen đá ở góc đường Nguyễn Thị Thập. Sau đó, anh phóng xe tới công ty trong tiếng còi xe chen chúc. Anh thường tới văn phòng lúc 8 giờ kém 10, mở laptop trước khi máy lạnh kịp mát, vừa uống cà phê, vừa lướt qua mấy chục tin nhắn trong nhóm chat. Ở công ty, Minh được xem là người có trách nhiệm. Sếp tin anh, đồng nghiệp nể anh. Anh không phải kiểu quản lý la hét hay đập bàn, nhưng anh cũng không phải là người dễ gần. Anh ít hỏi thăm, ít cười, nói chuyện thường đi thẳng vào việc. Ai làm sai, anh nhắn ngay. Ai chậm, anh nhắc. Ai xin lùi deadline, anh hỏi lý do. Và thường kết thúc bằng câu: "Cố gắng giúp anh, cả team đang chờ." Minh không nghĩ mình vô tâm. Anh chỉ nghĩ mình đang làm đúng vai trò của một người quản lý. Công việc là công việc, ai cũng có vấn đề riêng. Nếu vấn đề riêng của ai cũng được đưa vào công ty thì làm sao chạy nổi. Trong team của Minh có Linh. Linh 28 tuổi, phụ trách nối shop đơn hàng và xử lý khiếu nại với kho. Linh không nổi bật theo kiểu nói nhiều hay thích thể hiện. Cô thường mặc áo sơ mi màu nhạt, tóc buộc thấp, ngồi ở góc gần cửa sổ. Trên bàn cô có một chậu sen đá nhỏ, một bình nước màu xanh nhạt và vài tờ giấy ghi chú dán quanh màn hình. Linh là người mà Minh gọi là xài được. Nói một cách công bằng, Linh rất giỏi. Không phải giỏi theo kiểu đưa ra những ý tưởng thật lớn, mà giỏi ở chỗ việc gì giao cho cô cũng yên tâm. Cô nhớ chi tiết, cẩn thận, ít sai. Những ca khách hàng phó, những đơn bị lệch tồn kho, những lần hệ thống lỗi giữa đêm. Người đầu tiên Minh nghĩ tới thường là Linh. Ban đầu, Minh còn hỏi: "Em xử lý được không?" Sau này, câu đó dần biến thành: "Việc này Linh làm nhé." Rồi về sau nữa, anh chỉ cần chuyển tiếp tin nhắn vào nhóm và tag tên cô. Linh ít khi từ chối. Cô thường trả lời: "Dạ để em xem." Có khi 10 giờ tối, Minh gửi một file cần kiểm tra gấp, cô vẫn phản hồi sau vài phút. Có khi cuối tuần, kho nhắn có vấn đề, cô vẫn mở máy ra xử lý. Cô không than, cũng không nói rằng mình quá tải. Và chính vì cô không nói, Minh tưởng là cô ổn. Điều đáng nói là đây là một cái bẫy rất thường gặp trong công việc. Người làm tốt thường được giao thêm. Người ít than thường bị nghĩ là chịu được. Người biết tự xoay sở thường trở thành nơi để mọi thứ rơi xuống. Không ai cố ý làm tổn thương họ, nhưng từng việc nhỏ, từng lần giúp anh chút, từng tin nhắn ngoài giờ, từng lần bỏ qua cảm xúc của họ, tất cả tích lại thành một thứ rất nặng. Tháng 11 năm đó, công ty chuẩn bị cho đợt sale lớn cuối năm. Cả văn phòng như bị cuốn vào một guồng quay. Phòng họp lúc nào cũng có người. Trên bảng trắng đầy số liệu, mũi tên, checklist. Bữa trưa của nhiều người chỉ là hộp cơm ăn vội trước màn hình. Nhóm chat thì đỏ liên tục. Minh bị sếp ép chỉ tiêu. Mỗi sáng, anh họp với ban giám đốc, nghe câu hỏi về tỷ lệ giao hàng, tỷ lệ hoàn, thời gian xử lý khiếu nại. Mỗi chiều, anh họp với team và đẩy áp lực đó xuống từng người. Anh bắt đầu nói nhanh hơn, ít kiên nhẫn hơn. Có những lúc, anh nhìn nhân viên không còn như những con người đang thở, đang mệt, đang có cuộc sống riêng, mà như những mắt xích trong một hệ thống cần chạy trơn tru. Linh lúc ấy đang chăm mẹ bị bệnh. Minh có biết chuyện này, nhưng chỉ biết rất sơ. Một lần,
Anh thấy cô xin về sớm để đưa mẹ đi tái khám. Anh nhắn, ok, nhưng nhớ xử lý xong file khiếu nại hôm nay giúp anh. Linh trả lời, dạ. Anh không hỏi mẹ cô bệnh gì, không hỏi cô có cần sắp xếp lại việc trong vài ngày không. Không phải vì anh ác, anh chỉ đang quá bận với những thứ anh nghĩ là quan trọng hơn. Một tối thứ năm, khoảng 9 giờ 40, Minh vẫn còn ở công ty. Ngoài cửa kính, thành phố sáng đèn, nhưng mưa lất phất. Anh nhận được cuộc gọi từ sếp. Một lô hàng bị sai mã, nếu không đối soát ngay, sẽ ảnh hưởng hàng ngàn đơn trong chương trình sale cuối tuần. Minh cúp máy, lập tức nhắn vào nhóm. Linh ơi, check giúp anh file này gấp trong tối nay, mai phải có kết quả. 5 phút không thấy trả lời, 10 phút, rồi 15 phút. Minh bắt đầu sốt ruột. Anh gọi, không ai nghe. Anh nhắn riêng, em đâu rồi, việc này rất gấp. Khoảng 10 giờ 10, Linh trả lời, em đang ở bệnh viện với mẹ, tối nay em không làm được anh ạ. Nếu là một khoảnh khắc khác, có thể Minh đã dừng lại. Nhưng tối đó, trong đầu anh chỉ có deadline, chỉ có set, chỉ có hàng ngàn đơn có thể bị lỗi. Anh gõ rất nhanh, anh hiểu, nhưng việc này không ai nắm rõ bằng em. Em tranh thủ mở máy check sơ giúp anh được không? Chỉ cần lọc lỗi chính thôi. Một lúc sau, Linh nhắn lại, mẹ em đang cấp cứu, em xin lỗi. Minh nhìn dòng chữ đó, anh im vài giây. Rồi thay vì hỏi thăm, anh gọi cho một bạn khác trong team, giọng khó chịu. Không được rồi, Linh bận, em mở file làm tạm đi. Anh không hiểu sao, lúc cần thì lại không có người. Câu đó, Minh nói trong bực bội. Anh không biết rằng micro điện thoại của bạn kia đang mở loa ngoài trong phòng họp nhóm nhỏ, nơi vài người còn ngồi lại. Và sau này, một câu nói như thế sẽ quay lại với anh. Không phải bằng sự trách móc, mà bằng một khoảng lặng rất dài. Sáng hôm sau, Linh vẫn đi làm. Mắt cô hơi sưng, mặt nhợt nhạt. Cô đặt túi xuống bàn, mở máy, không nói gì. Minh đi ngang qua, thấy cô. Anh chỉ nói, file hôm qua bên Huy làm rồi, nhưng còn nhiều chỗ sai. Em xem lại giúp anh trước 11 giờ. Linh ngước lên nhìn anh. Trong ánh mắt cô có một thứ gì đó rất khó gọi tên. Không giận dữ, không bất cần, chỉ là mệt. Một sự mệt mỏi đã đi qua cả lời giải thích. Cô nói nhỏ, dạ. Hôm đó, Linh làm đến gần 8 giờ tối. Mẹ cô đã qua cơn nguy hiểm, nhưng vẫn phải nằm viện. Cô vừa làm, vừa nghe điện thoại của em trai, vừa ghi chú các khoản viện phí, vừa trả lời tin nhắn khách hàng. Không ai trong công ty biết rõ ngày hôm đó cô đã nuốt bao nhiêu lần nước mắt. Cũng không ai hỏi. 2 tuần sau khi đợt sale kết thúc, mọi chỉ số đều tạm ổn. Sếp khen team vận hành đã cố gắng. Minh thở phào, anh nghĩ qua được rồi. Mọi người sẽ nghỉ ngơi một chút, rồi lại vào guồng mới. Chiều thứ Hai, Linh gõ cửa phòng họp nhỏ, nơi Minh đang ngồi xem báo cáo. Cô cầm một tờ giấy trong tay. Anh Minh, em xin phép gửi đơn nghỉ việc. Minh ngẩng lên. Lúc đầu, anh tưởng mình nghe nhầm. Nghỉ việc? Sao vậy? Có chuyện gì à? Công ty khác offer cao hơn hả? Linh lắc đầu. Không ạ, em chỉ muốn nghỉ một thời gian. Minh cau mày. Phản ứng đầu tiên của anh không phải là buồn, cũng không phải là quan tâm. Phản ứng đầu tiên là tính toán. Ai sẽ thay Linh? Ai nắm quy trình đối soát? Ai xử lý khiếu nại kho? Đợt Tết sắp tới thì sao? Anh thấy trong người nóng lên. Em biết thời điểm này nghỉ là rất khó cho team không? Ít nhất phải báo sớm hơn chứ. Em là người nắm nhiều việc nhất mà. Linh nhìn xuống tờ đơn. Cô im lặng vài giây, rồi nói, em có báo với anh nhiều lần rồi, chỉ là không phải bằng lá đơn. Câu đó làm Minh khựng lại. Linh nói tiếp, giọng vẫn nhỏ, nhưng rõ từng chữ. Em từng nói em quá tải. Anh bảo cố thêm chút. Em từng xin giảm bớt việc cuối tuần. Anh nói, giai đoạn này ai cũng thực. Em từng xin chuyển một phần việc cho người khác học cùng. Em từng xin về sớm vì mẹ bệnh. Anh đồng ý, nhưng diễn giao việc gấp. Em biết anh cũng áp lực. Em không trách riêng anh, nhưng em không còn sức nữa. Căn phòng họp nhỏ bỗng yên đến mức mình nghe rõ tiếng máy lạnh thổi trên trần. Anh muốn nói gì đó để tự vệ, rằng anh cũng bị sếp ép, rằng anh không cố ý, rằng nếu cô nói rõ hơn thì anh đã sắp xếp.
dàn môi trường nào mà chẳng áp lực. Nhưng những câu đó vừa bật lên trong đầu, anh đã thấy chúng nhẹ quá, cũ quá và có phần tàn nhẫn quá. Linh đặt tờ đơn lên bàn. Em không nghỉ vì một ngày nào đó quá tệ. Em nghỉ vì quá nhiều ngày em thấy mình không còn là người nữa. Em chỉ là một cái tên được tag trong nhóm chat. Nói xong, cô cúi đầu chào anh, rồi đi ra. Cao trào của câu chuyện không phải là một cuộc cãi vã. Không có tiếng la hét, không có ai đập cửa. Chỉ có một người nhân viên giỏi, sau rất nhiều lần cố gắng, đặt lá đơn xuống bàn. Và một người quản lý ngồi lại với cảm giác trống rỗng rất lạ. Tối hôm đó, Minh ở lại công ty rất lâu. Mọi người đã về gần hết. Đèn trong văn phòng tắt bớt, chỉ còn dãy đèn trên khu vận hành. Bàn của Linh vẫn còn chậu sen đá nhỏ. Màn hình tắt đen. Trên mép bàn có một xấp giấy ghi chú, chữ viết nhỏ và gọn. Mã đơn cần kiểm, khách cần gọi lại, kho cần xác nhận. Minh đứng trước bàn cô. Lần đầu tiên, anh nhìn kỹ những thứ trước đây anh đi ngang qua mỗi ngày mà không thấy. Một vỉ thuốc đau dạ dày trong ngăn kéo hở. Một tấm ảnh mẹ cô ngồi trong bệnh viện, chắc là in ra từ điện thoại. Một tờ lịch nhỏ khoanh mấy ngày tái khám. Anh chợt nhớ lại những lần Linh im lặng trong cuộc họp. Những lần cô xoa thái dương trước màn hình. Những lần cô nhắn, dạ để em làm, lúc 11 giờ đêm. Những lần cô xin nghỉ nửa buổi nhưng vẫn online. Những dấu hiệu không phải không có, chỉ là anh không nhìn. Nhìn lại chuyện này, ta mới thấy có những sự vô tâm không xuất phát từ ác ý. Nó xuất phát từ việc mình quá tin vào mục tiêu của mình, quá bận với nỗi lo của mình, đến mức nỗi mệt của người khác trở thành tiếng ồn nền. Mình vẫn nghe thấy, nhưng không thật sự lắng nghe. Mình vẫn nhìn thấy họ, nhưng chỉ nhìn qua chức năng của họ. Linh về nhà lúc gần 11 giờ. Con gái đã ngủ. Vợ anh để phần cơm trên bàn. Canh đã nguội. Anh ngồi ăn một mình trong bếp. Điện thoại vẫn sán liên tục. Nhưng lần đầu tiên sau rất lâu, anh úp nó xuống. Vợ anh bước ra, rót cho anh ly nước. Sao nay nhìn anh mệt vậy? Minh im lặng một lúc, rồi kể chuyện Linh nghỉ. Kể xong, anh nói một câu mà chính anh cũng bất ngờ. Anh cứ nghĩ anh là người có trách nhiệm. Nhưng chắc nhiều lúc, anh chỉ có trách nhiệm với công việc, chứ không có trách nhiệm với con người. Vợ anh không khuyên nhiều, chị chỉ ngồi xuống bên cạnh. Có thể anh cũng đang khổ, nên anh không thấy người khác khổ. Nhưng nếu đã thấy rồi, thì mình sửa dần. Câu đó ở lại trong Minh rất lâu. Có một cách nhìn rất nhẹ về điều này. Trong tinh thần Phật học ứng dụng, muốn cư xử tử tế hơn, trước hết mình cần thấy được nỗi khổ đang có mặt. Không phải để bi quan, không phải để tham dầm đời toàn đau, mà để mình bớt vội phán xét, bớt dùng người khác như công cụ cho mong muốn của mình. Khi nhìn một nhân viên chỉ như người xử lý file, mình sẽ dễ giao thêm file. Khi nhìn một đồng nghiệp chỉ như người phải hoàn thành KPI, mình sẽ dễ quên rằng phía sau KPI đó là một cơ thể biết mệt, một gia đình có chuyện, một trái tim có giới hạn. Nhưng nếu mình dừng lại một chút và thấy rằng người kia cũng đang có những nỗi khổ riêng, cách mình nói sẽ khác, cách mình giao việc sẽ khác, cách mình im lặng cũng sẽ khác. Lãnh đạo tử tế không bắt đầu từ những câu khẩu hiệu treo trên tường. Nó bắt đầu từ một khoảnh khắc rất nhỏ. Trước khi nhắn làm gấp giúp anh, mình tự hỏi người này còn sức không? Trước khi trách ai đó chậm, mình hỏi có chuyện gì đang cản bạn không? Trước khi mặc định một người giỏi là sẽ chịu được tất cả, mình nhớ rằng người giỏi cũng cần được nâng đỡ. Sau khi Linh nộp đơn, Linh không thấy giữ cô lại. Anh có đề nghị tăng lương, đề nghị cho cô nghỉ phép dài hơn, đề nghị giảm tải công việc. Linh cảm ơn, nhưng vẫn quyết định nghỉ. Cô nói cô cần một khoảng thời gian để chăm mẹ và chăm lại chính mình. Lần này, Minh không ép. Anh chỉ nói, anh xin lỗi vì đã không lắng nghe em sớm hơn. Nếu có điều gì anh có thể làm trong thời gian bàn giao để em đỡ mệt, em nói anh biết. Linh nhìn anh, mắt hơi đỏ. Cô không nói rằng cô tha thứ, cũng không cần phải nói.
Không phải vết mệt nào cũng được chữa bằng một lời xin lỗi. Nhưng cô gật đầu. Những ngày bàn giao sau đó, Minh làm một việc rất khác trước. Anh ngồi cùng Linh để ghi lại quy trình. Anh nhận ra có quá nhiều việc chỉ nằm trong đầu cô, vì trước đây không ai chịu học đổ kỹ. Anh chia nhỏ lại cho 3 người khác. Anh yêu cầu cả team không nhắn tin công việc sau 9 giờ tối, nếu không phải tình huống thật sự khẩn cấp. Anh bắt đầu mở cuộc họp tuần bằng một câu đơn giản. Tuần này mọi người đang kẹt gì? Có ai quá tải không? Lúc đầu, không phi hơi ngượng, mọi người chưa quen. Có bạn cừ trừ, có bạn nói em ổn, theo thói quen. Nhưng dần dần, một bạn thừa nhận đang bị dồn quá nhiều việc từ 2 đầu mối. Một bạn nói mình sợ hỏi, vì nghĩ hỏi là yếu. Một bạn khác nói không dám nghỉ phép, vì thấy cả team bận. Minh nghe, có lúc anh vẫn sốt ruột, có lúc bản năng cỗ trỗi dậy, muốn nói ráng chút đi. Nhưng anh tập dừng lại, tập thở trước khi phản ứng, tập hỏi thêm một câu, tập phân biệt giữa việc thật sự gấp và việc chỉ gấp vì anh không lên kế hoạch tốt. Sự thay đổi không làm công ty biến thành nơi hoàn hảo. Vẫn có deadline, vẫn có áp lực, vẫn có những ngày khách hàng phàn nàn, kho báo lỗi, sếp gọi liên tục. Nhưng trong team bắt đầu có một khoảng trống nhỏ để con người được hiện diện. Không chỉ là nhân sự, không chỉ là nguồn lực, mà là con người. Ngày cuối cùng của Linh, team đặt một ít bánh ngọt trên bàn. Không tiệc lớn, không hoa cầu kỳ. Linh thu dọn đồ vào một chiếc túi vải. Chậu sen đá, cô để lại cho Minh. Em tặng anh, cây này dễ sống, nhưng cũng phải nhớ tưới. Đừng để nó tự chịu mãi. Minh cầm chậu cây, cổ họng nghẹn lại. Anh hiểu Linh không chỉ nói về cái cây. Sau khi cô rời đi, Minh đặt chậu sen đá trên bàn mình. Mỗi sáng, khi mở laptop, anh nhìn thấy nó. Có những ngày anh vẫn quên tưới, có những ngày lá cây hơi teo lại. Và mỗi lần như vậy, anh nhớ rằng không có thứ gì sống mãi nếu chỉ bị dùng mà không được chăm. Có thể trong câu chuyện này, bạn thấy mình là Linh, một người đã cố quá lâu, im lặng quá lâu, làm tốt quá lâu, đến mức người khác quên mất bạn cũng có giới hạn. Nếu vậy, mong bạn nhớ, nói ra sự mệt mỏi của mình không phải là yếu đuối, đặt ranh giới không phải là ích kỷ. Xin được hỗ trợ không có nghĩa là bạn kém. Bạn không cần chờ đến khi kiệt sức mới được quyền nghỉ. Và cũng có thể, bạn thấy mình là Minh, một người đang quản lý, đang gồng, đang bị ép từ trên xuống, rồi vô tình ép tiếp những người bên dưới. Nếu vậy, cũng không cần tự kết án mình. Thấy ra sự vô tâm đã là một bước rất quan trọng. Nhưng sau khi thấy, mình cần tập làm khác đi bằng những việc nhỏ và thật. Hỏi thăm không phải để xã giao, mà để hiểu sức chịu của người đang đi cùng mình. Giao việc rõ ràng, ưu tiên rõ ràng, không biến mọi thứ thành phần cấp. Đừng thưởng cho người giỏi bằng cách bắt họ gắn mãi phần khó nhất. Đừng xem sự im lặng là đồng ý. Và khi ai đó nói họ mệt, hãy tin họ trước khi đòi họ chứng minh. Ở đời sống công sở, tử tế không phải lúc nào cũng là những điều lớn lao. Đôi khi, tử tế là không nhắn một tin lúc nửa đêm, nếu việc đó có thể chờ đến sáng. Là nó cảm ơn với người đã âm thầm sửa lỗi cho mình. Là nhận trách nhiệm khi mình phân việc chưa tốt. Là cho một người quyền được làm người, chứ không chỉ là một vị trí trong sơ đồ tổ chức. Chúng ta ai cũng có áp lực. Người quản lý có nỗi khổ của người quản lý, nhân viên có nỗi khổ của nhân viên. Nhưng nếu ai cũng chỉ nhìn nỗi khổ của mình, nơi làm việc sẽ trở thành một dây chuyền mệt mỏi, nơi người này chuyển áp lực sang người kia. Còn nếu có một người chịu dừng lại, chịu nhìn sâu hơn một chút, vòng truyền đó có thể chậm lại. Không phải để công việc nhẹ đi ngay lập tức. Sau này, Minh vẫn thỉnh thoảng nhắn hỏi thăm Linh. Không nhiều, không làm phiền. Chỉ là một tin nhắn vào dịp lễ, hoặc khi nghe tin mẹ cô khỏe hơn. Linh trả lời ngắn gọn, bình yên hơn trước. Cô tìm được một công việc mới, ít áp lực hơn, gần nhà hơn. Minh mừng cho cô, dù trong lòng vẫn có một chút tiếc. Nhưng có lẽ, không phải ai đi qua đời mình cũng ở lại. Có người đến để làm việc cùng ta. Có người rời đi để ta nhìn lại cách mình đã đối xử với con người. Và nếu ta đủ thành thật,
Sự ra đi đó không chỉ là một mất mát, nó có thể trở thành một lời nhắc rằng phía sau mỗi email được gửi đúng hạn, mỗi báo cáo hoàn thành, mỗi tin nhắn "dạ em làm" là một người đang sống một đời riêng. Có những mỏi mệt riêng, có những đêm không ngủ riêng. Nếu hôm nay bạn đang làm việc cùng ai đó, hãy thử nhìn họ chậm hơn một chút. Nếu bạn đang dẫn dắt một team, hãy thử nghe kỹ hơn một chút. Và nếu bạn chính là người đang mệt, hãy thử quay về hỏi mình cần gì để không đánh mất chính mình trong công việc này. Mình không cần trở thành một người quản lý hoàn hảo, cũng không cần trở thành một nhân viên chịu đựng giỏi hơn. Có lẽ mình chỉ cần bắt đầu bằng việc thấy nhau là con người, vậy thôi, mà đôi khi đã là một điểm tựa rất lớn. Nếu câu chuyện này chạm tới bạn, hãy ở lại với mình nói chuyện nhé, thêm một chút. Biết đâu, trong một câu chuyện nhẹ nhàng nào đó, mình lại tìm thấy một cách mềm hơn để đi qua những ngày rất mệt.